bao nhiêu phút nữa? Thì mua áo sẵn sàng rồi vẫn chưa đi được. sẵn sàng rồi chừng chuyện riêng xong sắp là chuồn. Ok, vậy là mình đã tô xong bức tranh này rồi nha mọi người ơi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video này của mình. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại nha. Bye bye.